Ngọc Thật rất vui được gặp lại quý khán giả trong chương trình Đặc sản quê tôi của Đài Phát thanh và Truyền hình Tây Ninh. Thưa quý vị, trên tay Ngọc Thật đây là một đặc sản mà chúng ta đã từng tìm hiểu trong các số phát sóng kỳ trước, và chắc chắn là quý vị sẽ rất là thắc mắc vì sao ngày hôm nay thì Ngọc Thật lại chuẩn bị sẵn muối ớt Tây Ninh như thế này, đúng không ạ? Vâng thưa quý vị, rất là dễ hiểu thôi à, bởi vì đặc sản mà chúng ta sẽ cùng nhau khám phá tìm hiểu ngày hôm nay khi thưởng thức kết hợp với muối ớt Tây Ninh thì sẽ rất là ngon, rất là chuẩn vị. Và để biết được ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá đặc sản nào. Mời quý vị hãy cùng theo chân Ngọc Thật nhé. Thưa quý vị và các bạn, Ngọc Thật xin được giới thiệu đây chính là anh Võ Thành Tâm, người chuyên trồng ổi ruột đỏ ở xã Phước Ninh, huyện Dương Minh Châu. Xin chào anh Tâm ạ. Xin chào Ngọc Thật. Dạ, anh Tâm ơi, ngày hôm nay thì em rất là vui khi mà được đến thăm vườn ổi của mình. Và trước khi mà anh Tâm dẫn Ngọc Thật đi tham quan một vòng á, thì anh Tâm có thể chia sẻ một chút là vườn ổi hiện tại của mình thì mình trồng được bao nhiêu năm rồi chưa anh? Hiện tại cái này là đã 7 năm, nhưng Dạ. mà lúc trước là mình có trồng một số giống ruột trắng. Rồi sau này mình thấy cây ruột trắng của mình nó Hiệu quả không cao. Hiệu quả không cao nên mình mới chuyển qua cái ruột đỏ này là khoảng 2 năm rưỡi. Dạ. Hiện giờ là mình đã chuyển toàn bộ hết những cái phần ruột trắng nó qua ruột đỏ hết. Dạ. Bây giờ mình chỉ chuyên về ruột đỏ. chuyên về ruột đỏ thôi. Dạ. Nhưng mà anh Tâm, đối với giống ổi ruột đỏ thì mình trồng trong bao lâu thì mình mới thu hoạch được? Cái giống ruột đỏ này thì mình trồng từ mới bắt đầu trồng ra để mình chăm sóc là khoảng từ 6 đến 8 tháng là nó sẽ cho mình thu hoạch. 6 đến 8 tháng là chúng ta có thể bắt đầu thu hoạch rồi. Bầu nhẵn. Dạ. Rồi trong cái quá trình thu hoạch đó anh Tâm thì giống như mình cắt một cái lứa này rồi lứa tiếp theo thì phải cắt bao lâu thì chúng ta mới có lứa thu hoạch tiếp theo? Cái này thì nó giống này, ổi này thì nó có trái quanh năm. Nó cứ mình cắt mình cứ bọc trái xen kẽ là nó sẽ cho mình thu hoạch được quanh năm luôn, chứ không có tự đợt. Dạ. Nếu mà làm tự đợt cũng được, nhưng mà mình để hiệu quả thì mình sẽ cho trái quanh năm. Quanh năm luôn. Dạ. Vậy thì anh Tâm, khi mà mình trồng cái loại giống ruột đỏ như thế này nè, thì cái quá trình mà mình trồng là mình chăm sóc nè, thì có khó khăn lắm không? Có dễ làm không anh? Cái thằng giống ruột đỏ này thì nó hơi khó một chút xíu, là nó hay bị những cái bệnh nhưng mà thối trái. Tức là có những cái bệnh dễ phát sinh đúng không ạ? Phát sinh thối trái, nếu mình ngăn ngừa nó hết được đó thì nó cũng rất dễ trồng như ruột trắng. Vậy thì em nghĩ là anh Tâm đã có rất là nhiều năm kinh nghiệm rồi, chắc chắn là cái vấn đề này sẽ không gây khó cho mình đâu, đúng không anh? Dạ. Vậy thì khi mà giống như là mình trồng trong cái khoảng thời gian đó là mình sẽ biết là trái của mình sẽ sắp thu hoạch rồi, thì trong quá trình mà mình thu hoạch đó anh, thì mình có những cái lưu ý gì để mình có thể thu hoạch được những trái ổi chất lượng nhất không anh? Những cái trái ổi mà mình hái thì mình đạt chất lượng thì mình xem những cái trái nào mà nó trắng, và nó bóng, và mình hầu thở nhỏ là mình bao vô rồi thì mình dập xem những cái trái nào nó trắng và nó vừa kích cỡ là mình sẽ thu hoạch cho nó, nhưng mình nó cũng có cán cuốn thì mình cắt đừng có phạm cái là được rồi. Dạ. Cũng rất là dễ. Dạ. Vậy anh Tâm, không biết là thị trường hiện nay của trái ổi ruột đỏ của mình thì chủ yếu là ở đâu? Cái thường ổi ruột đỏ của mình hiện bây giờ là đang bán những cái mối lái của thị xã, Bình Dương, rồi có mối lái là thành phố. Tất nhiên là chúng ta cũng đã cung cấp ra rất là nhiều tỉnh thành khác đúng không ạ? Dạ. Không biết là hiện tại thì giá ổi của mình thì có ổn định không anh? Giá ổi của mình hiện giờ đang ăn vườn là 25.000, đầu ra rất là ổn định. Dạ. Anh Tâm ơi, vậy thì bây giờ anh Tâm có thể dẫn Ngọc Thật đi tham quan một vòng vườn ổi của mình không ạ? Được, xin mời Ngọc Thật.
Dạ anh Tâm ơi, thường thì trái ổi của mình ra trái thì trong khoảng bao lâu thì mình sẽ bao trái được anh? Nó khoảng 20 ngày từ khi ra bông, rồi mình sẽ bao trái lên. Dạ. Bao trái nó còn nhỏ mình bao về và nó. Anh Tâm ơi, không biết là trái của mình như vậy là mình đã bao trái được chưa anh? Như trái như vậy là mình đã bao được. Như nhánh này nó sẽ là 3 trái. Dạ. Rồi mình sẽ bỏ bớt 2 trái. Vì sao mình phải bỏ bớt 2 trái vậy anh? Tại vì nếu mình để nhiều trái quá, cái thân chịu không nổi. Tức là trái của mình ra nó sẽ không được nó lớn rồi nó sẽ bị gãy nhanh. Bởi vì mình phải tỉa trái bớt. Và mình tỉa bằng tay vậy luôn hả anh Tâm? Tỉa bằng tay vậy luôn. Dạ rồi. Quý khán giả thân mến, sau một ngày cùng với anh Tâm chăm sóc vườn ổi nè, học những cái bước để chúng ta có thể thu hoạch ổi thì ngay bây giờ Ngọc Thật và anh Tâm đã hái được khá là nhiều ổi. Nhưng mà anh Tâm ơi, sau khi mà chúng ta hái xong như vậy là chúng ta có thể đem đi tiêu thụ được rồi hay là chúng ta phải qua cái công đoạn nào nữa anh? Mình như vậy thì mình sẽ đem ra, mình sẽ lọc bao này. Đó, mình sẽ lọc cái này ra là mình sẽ giao cho khách hàng. Mình lột ra để mình phân loại hay sao anh? Phân loại ra như trái vậy. Thế rất là ngon luôn đúng không ạ? Mình sẽ chia làm loại loại 1, loại 2. Loại 1, loại 2. Loại 1 thì chắc chắn là giá sẽ cao hơn rồi đúng không anh Tâm? Dạ, vậy thì Ngọc Thật sẽ giúp anh mở bao trái ha. Và bây giờ thì Ngọc Thật và anh Tâm sẽ thưởng thức thành quả mà mình đã bỏ công sức từ sáng đến giờ. Và ngay bây giờ thì chúng ta đã biết được cái công dụng của muối ớt mà Ngọc Thật mang theo rồi đúng không ạ? Xin mời anh Tâm ạ. Thưa quý vị, khi mà thưởng thức ổi ruột đỏ thì phải nói là mùi vị rất là ngon luôn. Lớp bên ngoài của ổi thì nó có một cái sự giòn giòn nhưng mà lại không có cảm giác như là cứng, mà cái vị giòn nè, rồi cái vị ngọt rất là thanh nữa. Và chắc chắn Ngọc Thật nghĩ rằng đây là một món ăn rất là hấp dẫn. Do đó nếu như mà có dịp về thăm mảnh đất Tây Ninh á, thì quý vị cũng đừng quên thưởng thức cũng như là khám phá đặc sản này quý vị nhé. Và một lần nữa xin được cảm ơn anh Tâm rất là nhiều vì ngày hôm nay đã hỗ trợ chương trình. Và cũng cảm ơn quý khán giả vì đã quan tâm ủng hộ chương trình Đặc sản quê tôi trong suốt thời gian vừa qua. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình kỳ sau. Xin kính chào tạm biệt.